Đẹp quá. Đẹp quá. Thế em ngồi chơi để mẹ đi hái mận bán nhá. À. Hoa. Em ngồi đây chơi hoa nhá. Em ngồi đây chơi hoa để mẹ hái mận nhá. Đẹp quá. Em ngồi đây nhá. Hái mận nhá. Rồi, ngồi đấy nha, đứng ở đấy nha, để mẹ đi lấy mận nữa nha. Mẹ hái nhá. Đây này, mẹ hái mận này, em đứng đây nhá. Mẹ hái nhá. Hái nhá. Ôi, mẹ đây, mẹ đây. Nha, mẹ xuống nha. Ôi, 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 ôi. Đây, mận này. Ôi. Quả đây cho em nhá. Cho em quả này nhá. Ôi. Rồi, đứng lên, đứng lên. Đấy. Đấy, trông cho mẹ nhá, để mẹ đi hái nhá. Ôi, ui giời, em ăn à?
Nào, mẹ bán nhá, để mẹ đi bán mận nhá, để mẹ hái mận đi bán nhá. Được rồi. Nào về đây nào. Nào về đây mẹ đến nào. Rồi thì mình đi về, mình đi về nhá.
Ba ra rớt rồi. Đây. Ba bật ra rớt vào đó rồi. À. Ôi chúa. Đây, mận này em ơi. Ba. Đây. Đây đây đây. Đây. Con chưa ạ. Con cậu ạ đâu. Đó, không ăn nữa à? Mẹ cho ra rổ nhá. Đây.
mẹ nào, đưa mẹ nào. À, nhá. Đây mẹ đây, chờ mẹ tí. À đây. À chờ mẹ tí, mẹ sắp đóng cái này một tí nữa là xong rồi. Ơi, à em trèo nào. Ôi, trèo à. Ui ôi ôi. Quả bóng á. Bóng của em á. À, trèo leo như con khỉ thế này á. Đây rồi. Em làm à? Nào, để mẹ dậy nhá. Đâu nữa nào.